ạ. Và lời đầu tiên thì cho em Thu Hương xin gửi lời chào trân trọng đến tất cả quý cô chú, quý anh chị, tất cả các vị thành viên tuyệt vời nhất ngày hôm nay. Một lời chào trân trọng, một lời chúc sức khỏe, chúc cho tất cả quý cô chú, quý anh chị có thật là nhiều sức khỏe, bình an, may mắn và đặc biệt là chúng ta sẽ thành công với LuckyDozens. Và thưa tất cả quý cô chú, quý anh chị, thì hôm nay theo cái lịch là tuần thứ 3 trong tháng, ngày Chủ nhật tuần thứ 3 trong tháng, thì chúng ta biết là chúng ta có một cái cơ hội vào ngày Chủ nhật thứ 3 hàng tuần trong tháng là chúng ta được giao lưu với ban lãnh đạo của công ty. Và hôm nay thì chúng ta cũng có rất là nhiều các cái thông tin mới, từ cái việc sửa đổi, update, cập nhật trang web dosx.io và nhiều các thông tin khác nữa. Như vậy thì hôm nay chúng ta sẽ được giao lưu với 4 vị lãnh đạo của công ty và thông qua phần dịch thuật của anh Simon. Vậy thì cô chú anh chị nào chúng ta có những cái câu hỏi nào thì chúng ta hãy tập hợp lại và chúng ta đưa lên khung chat thì anh Simon sẽ dịch thuật và sẽ giúp giải đáp cho chúng ta các câu hỏi. Và bây giờ thì em xin phép nhường lời lại cho anh Simon Lê ạ. Xin chào, cảm ơn Thu Hương. Xin chào tất cả anh chị em trong câu lạc bộ của chúng ta. Có thể là có một số anh chị là khách mời, chứ là phải là thành viên. Thì theo lịch thường định kỳ á, là cái ngày Chủ nhật của mỗi tháng một buổi Chủ nhật, chúng ta sẽ có những cái buổi mà có thể trao đổi, tọa đàm sâu hơn với lãnh đạo của tập đoàn. Thì dĩ nhiên là có những lúc sẽ có 2-3 người, có thể 4 người, có thể 5 người tùy buổi thôi. Thì lịch của tập đoàn mình cũng chưa biết là như thế nào. Thì hôm nay thì với vai trò của một cái người mà một trong những thành viên trong câu lạc bộ thì cũng là người đã từng gần 6 tháng nay tham gia với tập đoàn và cũng là một trong những người mà được gặp trực tiếp ông Ari, lãnh đạo của tập đoàn cách đây mấy ngày tại Phần Lan và Thụy Điển. Đó, thì một tí nữa mình sẽ cập nhật phần này. Nhưng mà với 6 xin phép giới thiệu nhanh thì Simon thì đã gốc là tài chính kế toán, gốc là chứng khoán, gốc là bất động sản, nhưng rất đam mê cái ngành mà liên quan với cái lĩnh vực là blockchain, chuỗi khối, phát triển cộng đồng. Và trong gần 10 năm qua đó, trong phát triển cộng đồng thì cũng đã đi rất nhiều nơi trên thế giới, đã từng có dự án lên tới cả triệu thành viên, 50-60 quốc gia. Và khi mà tìm hiểu được cái cơ hội này cách đây 6 tháng thông qua Jan Aris là CTO, tức là người phụ trách về công nghệ của tập đoàn người bạn của Simon trong cái kênh trước cách đây 5 năm. Thì sau khi mà nghiên cứu tìm hiểu được rồi, Simon cảm thấy rất là thú vị và quyết định vào cuộc cách đây gần 6 tháng. Và một điểm tuyệt vời nữa, trong 6 tháng qua đó, ngoài cái chuyện cùng đồng hành phát triển với các anh chị em khắp nơi toàn cầu, thì hiện nay hệ thống của Simon cũng gần 30 quốc gia, ít nhiều mà có những đông như Việt Nam, có những quốc gia vài thành viên. Và cái điều đặc biệt là những cái gì mà tập đoàn hứa hẹn, tuyên bố, cam kết đều thực hiện tốt, giống như một trong cái sứ mệnh của tập đoàn đó, nói cái gì làm cái đấy. Thì một lần nữa mà khi mà gặp được lãnh đạo tập đoàn sáng lập tại Thụy Điển và ở Phần Lan vừa qua đó, rồi Simon khẳng định một điều nữa là những cái gì mình nhận định đánh giá tới thời điểm này rất tuyệt vời. So good afternoon, good evening, good morning everybody. My name is Simon Lê, and it's regular schedule every month, one Sunday a month. We have this special webinar with Zoom internationally. And in this Zoom, we have more chance to interact with the management team, and we can hear and listen about the story, what they really want to do, and from here, what they want to do in the future. So, and we have a chance to maybe list more questions. You can type in on the chat, and we can Q&A later. And again, Simon Lê, I'm from Vietnam and USA. Right now, I'm in California. My background in finance accounting, and I love to build the community, the network with the people, because I saw that the beauty in that one 10 years ago when I joined the network marketing, and I love it so much. I did travel more than 200 cities around the world, more or less about 70 countries. And one other project, I got the 1 million members
from the 55 countries. Luckily for me, 6 months ago, I got this opportunity, the great opportunities we are talking about. We are here today. From young Aris, he's my friend. I know him for a couple of years in the past, and he's the CTO of this company. And after I learn, I listen, I double check, I analyze things, have a chance to talk to the management team, I decided to join this huge opportunity, this venture. And also, luckily for me, last week, just 24 hours ago, I still in Finland. So my wife Tiffany and I, we met the trip with the invitation from the Ari, our founder, on the way to Finland and Sweden. I have a chance to meet all the executives, member, management team, and have so series of dialogue, discussion, strategy, and more than ever, I feel so confident about this company because the legal wise, financial wise, and the strategy, how to bring this company community to be the global, one of the biggest, one of the wealthy communities in the earth. So I will share later, but I really want to introduce Young Aris, our CTO, our long-term friends, and the guy with more than almost 30 years experience in the industry. Last 10 years, he got involved directly to build a system for many multinational companies. So they want to understand very well it on the field, like the networker, like the business builder, also the one in the back office to build a system to support the growth, the scale up of the projects. So let's welcome Young Aris to join here. And Young Aris, before you join, quickly I summarize. Simon rất là vui giới thiệu ông Young Aris. Young Aris người bạn của Simon, biết từ cái dự án trước cách đây mấy năm rồi. Ông 30 năm kinh nghiệm trong cái ngành phát triển cái hệ thống cộng đồng, và đặc biệt 10 năm qua đó, ông rất kinh nghiệm trong cái chuyện mà lập trình công nghệ để phục vụ cho rất nhiều công ty lớn trên thế giới. Và ông là người CTO, ông là người giới thiệu Simon trong cơ hội này cách đây 6 tháng. Và ông cũng là một trong những người trong ban điều hành mà Simon đã gặp họ tuần rồi tại Thụy Điển và Phần Lan trong chuyến đi mà 8 ngày của vợ chồng Simon. Simon mới về California có được mấy tiếng đồng hồ. So, welcome Young Aris. I hand over to you. Thank you. One name, Ban. I'm not sure if that was correct, Simon. Say again. I tried to. One name, Ban. It's welcome friend. I don't know. Xin chào bạn. Ông muốn nói tiếng Việt anh chị. Muốn nói tiếng Việt là xin chào bạn ạ. Yeah, we have to blame Google for that. So. Okay, got it. Well, I'm excited to be here, and thank you for having the opportunity to come on board here with us. I mean, I know we do these calls once a month, so I first want to thank you. Rất cảm ơn là có cái buổi chia sẻ ngày hôm nay, cũng như chúng ta đã lên lịch là một tháng một lần cái ngày chủ nhật này ạ. Yeah, that's a picture of Simon and Tiffany with Ari, the founder, myself, and also my wife. We had a very good time. Simon, Ari và vợ chồng tôi. We had a very good time in Finland and also in Sweden. We're ecstatic. We have talked a lot, made a lot of plans, decided a lot of things. Và chúng tôi cũng đã có rất nhiều thời gian trong suốt thời gian mà ở Phần Lan và Thụy Điển của vợ chồng Simon đó, rất nhiều điều mà trao đổi với nhau, trực tiếp với nhau. And obviously all of these decisions are, something that we have planned from the very beginning, because I believe a lot of companies that start up, they don't really have a good plan. Và cũng review, cũng chia sẻ những cái chiến lược, những cái kế hoạch mà chúng tôi đã dự định ngay những ngày đầu trước khi thành lập công ty đó sẽ làm cái gì cùng với vợ chồng Simon. Mà các bạn biết có nhiều công ty họ làm họ không có kế hoạch cụ thể và họ không biết cái tương lai họ đi đâu.
Yes. When you have been in this industry for so long as I have, and also the founder, 30 years. I celebrated my 30 years this June, joining the network marketing business. You learn a lot and you also see a lot. Và đối với tôi, một người mà đã 30 năm trong cái ngành này, cũng như cái ông founder Ari cũng là khoảng 30 năm trong ngành này, thì chúng tôi đã thấy rất nhiều thứ đã xảy ra trong cái ngành này đó, và những cái điểm gì làm cho nó thành công. And as you all know, if you go back 30 years in time, there was no internet or online presence. Everything was done face to face. So that's why it was very important for us to really spend almost a whole week with Simon and his wife Tiffany. Đó, anh chị nhớ là 30 năm về trước đâu có internet, nó đâu có những cái gì nhưng mà ngồi như thế này đâu, mà họ phải gặp trực tiếp với nhau, đối mặt với nhau để chia sẻ, thì cũng rất là quan trọng. Doanh nghiệp này cũng vậy, doanh nghiệp cũng này có dịp mà ngồi trực tiếp với vợ chồng Simon á, thì sẽ có nhiều cái trao đổi, nhiều cái thông tin, nó tương tác, nó có hiệu quả hơn. I believe the foundation and the cornerstones that we have in our business, the win, earn and profit are the three most powerful things that you can put into any kind of business in the world. Và tôi vẫn tin tưởng rằng cái cốt lõi, cái nền tảng căn bản nhất á, của cái ba cái giá trị thắng nè, rồi thu nhập nè, rồi lợi nhuận nè, dòng tiền nè, thì đó là những ba cái cốt lõi mà tất cả doanh nghiệp nào cũng cần có hết. And also, if you look at the first cornerstone, the win, I mean, that's what made me excited from the start, where you can actually win something just by participating. Normal lotto games or tickets, you're lucky to win, but we can actually win when anyone else wins or when the community wins. Like yesterday, we had over 5,500 winners in our community, which is just crazy. Và cái giá trị cốt lõi đầu tiên á, the cornerstone á, là chiến thắng, win. Ở trong cuộc sống á, ai cũng thích cái chiến thắng hết. Trong cái cộng đồng chúng ta đó, ai cũng có cơ hội thắng hàng ngày, hàng tuần, và thậm chí chúng ta đồng đội chúng ta thắng, chúng ta được thắng, thì đó là một cái mà rất là tuyệt vời. Now the earn part, the second cornerstone of earning, and I think you all understand that. We have designed the system, and specifically our founder Ari has designed this system, so we'll always be able to deliver and pay people what they actually earn, and not just try to promise something that doesn't work. Giá trị thứ hai rất quan trọng, giá trị cốt lõi thứ hai là thu nhập. Các bạn cũng đã thấy rồi cái mô hình thu nhập của chúng ta đó. Thậm chí ông người sáng lập là ông Ari á, ông nghĩ và ông sáng tạo ra một cái thu nhập để mà gì ạ? Để mà ai cũng đạt được điều là có thu nhập hết, chứ không phải là mình tưởng tượng là mình làm một cái hệ thống mà để nó có thể nó vỡ trận, hoặc là nó không deliver, không hứa mà không làm được. Có nghĩa là đã đạt được cái đó là được có thu nhập, không bị ảnh hưởng. Yeah. And if you look at the payment plan we have, we pay out 42% in team cashback, but we also put 10% into the pool participating certificate. So in reality, we always pay out 52%. And most network companies, they are not able to pay out that much. So in reality, we're paying out all the time, in real time, as well, as you all know, a lot of the revenue that is coming in. Nếu mà anh chị nhìn thấy cái cách làm của chúng ta đó, thì có phải là cái phần thứ hai mà thu nhập đó, VCT đi, ngoài cái 42%, anh chị, 42% là trả hoa hồng ra, trả thu nhập ra. Đó, công ty lại dành thêm gần 10% nữa để cho những cái khoản thu nhập khác. Thì có phải là khoảng đâu đó khoảng 52% không? Đó là một cái tỷ lệ rất rất cao trong cái ngành này. Khả thi á, chứ không phải là hứa mà không làm được. Mà 52% là cái cam kết, cái mà lúc nào cũng sẵn có tiền hết để mà trả cho thành viên, dù là cái hệ thống này đó, cái cộng đồng nó to lớn như thế nào. Yes. Yeah, one of the things that we discussed with Simon and also we made decisions about is the earning part, and specifically the percentage pool bonus. How we can make that even more attractive without
breaking our system somehow. And I can tell you there is a lot of exciting information and decisions and updates and perks or tweaks that is coming up actually that we are launching, not this month, but it's going to happen in the end of the year. That's going to make everyone extremely excited. Vâng, và cái phần nữa đó là gì ạ? Chúng tôi cũng trao đổi chi tiết với Simon, trao đổi với nhau đó, làm thế nào để mà đưa vô cái bẫy thưởng cho thủ lĩnh 13 bẫy thưởng nó số tiền nó nhiều hơn đó, mà nó không ảnh hưởng, không phá vỡ cái nguyên tắc trả. Thì chúng tôi cũng đang suy nghĩ những cái cách nào đó. Bên cạnh đó rất nhiều thông tin mà nó gọi là thông tin nó nóng, hấp dẫn, ảnh hưởng đến hoạt động chúng ta, nó sẽ được tuyên bố trong những thời gian tới, không nhất thiết là trong tháng 10 nhưng mà có thể tháng 11, tháng 12 các bạn sẽ nghe được cái này. Now, looking at our third cornerstone, the profiting part, and maybe the most exciting long term, because everyone wants to profit, you know, they want to put something on the table and they want to profit. If you start a business, for instance, you invest money into your business, you want to make a profit. You don't want to make, you know, a loss. But our system was originally built, as you know, with the pool participating certificate, which actually gets you to share in the profits of the community. Và phần thứ ba, cái giá trị thứ ba mà chúng ta biết đó là dòng tiền và lợi nhuận, profit, dòng tiền. Đó. Thì cách xây dựng của tập đoàn chúng ta đó để cho tất cả thành viên đều có cơ hội để cùng tham gia, mà không những là coi như được cái dòng tiền, được cái lợi nhuận đó, nó coi như là nó lâu dài và được lợi nhuận của toàn bộ cái cộng đồng, chứ không phải là chỉ của chúng ta không. Bằng những cái BBC là cái cổ phiếu mà điện tử chúng ta đã từng biết đó, BBC, giữ cái đó được lợi nhuận, được cái quyền lợi của cả cái cộng đồng xây dựng. And what's important to understand is that there is only 12 million PPCs. There will never be more. But I can tell you, one day this community will have more than 12 million members. And then you can just imagine what the trading is going to look like, how many people actually wants to hold them, and more importantly, what is the price going to be and the return of holding those PPCs on our internal exchange. Và cũng muốn nhắc lại với các bạn á, chúng ta chỉ có 12 triệu cái BBC cổ phiếu điện tử thôi. Và để cho hình dung các bạn biết là chỉ có 12 triệu điện tử một cổ phiếu này thôi được tham gia, được chia lợi nhuận tất cả những cái dự án khác. Thì nếu một ngày nào đó chúng ta có 12 triệu thành viên, thì hãy hình dung cái giá sẽ bao nhiêu người sẽ nhảy vô nhảy ra, mua bán, và cái giá của BBC nó tăng như thế nào. Và đó là cái mà giá trị của BBC. And yes, it's actually very simple. Just look at the history of other things that has taken place in the world, online world. If you compare Bitcoin as an example, you know, it was created and launched over 10 years ago, 2009, I believe it was. But the first commercial transaction that took place, meaning someone actually used the coins or the Bitcoins to buy something, was for some Joey or Pepe's Pizza in New York, and they paid 10,000 Bitcoins for that pizza. Đó, và chúng ta nhìn cái lịch sử của cái những cái gì mà online trên business, những cái thứ mà chúng ta chưa hình dung, chúng ta không biết được. Ví dụ đó, chúng ta bây giờ nhìn trở lại, chúng ta thấy giống như Bitcoin đi, hơn 10 năm trước đây, đó, tôi nhớ là năm 2009, đó, nếu tôi không lầm khi nó ra đó, thì anh chị có còn nhớ là khi mà nó một lần đầu tiên nó giao dịch trên thế giới đó, một giao dịch đầu tiên trên thế giới đó, mua một cái bánh pizza mà trả 10.000 cái Bitcoin thời đó. Because the Bitcoin was worth less than 10 cents. It has no value. Không có giá trị gì, không có giá trị dưới 10 cent nữa. And why is that? I can tell you why. I can tell you why that is. It's very simple. There was only a few thousand people on this planet who knew what it was. So no one really paid attention. No one really cared. Lý do là gì? Tôi hiểu lý do tại sao mà 10.000 cái Bitcoin mà mua một cái pizza. Tại vì thời điểm đó chỉ có vài ngàn người trên thế giới họ biết cái Bitcoin hoặc họ giữ Bitcoin, họ xem thường, nó không có giá trị gì hết. Tức là thời điểm đó chỉ có vài ngàn người biết đó. Yes. And the same thing is going to happen here, because one day
most of the people on the planet have heard of what we are up to, what we are doing, because we have so many parts in our community. This is not maybe, it is going to happen, because we know all the parts that people want to take part in. The win, the earn, and the profit creates excitement and freedom. Vâng, và anh chị nhìn thấy đó, từ cái Bitcoin mà chưa được giá trị như 10.000 cái Bitcoin mua được cái visa, bởi vì lúc đó chỉ có vài ngàn người biết thôi. Thì tương tự với BBC cũng vậy. Với cách làm của chúng ta, chắc chắn luôn rất nhiều dự án nó đưa vào, và như thế khi mà cả thế giới họ biết rồi với chúng ta rồi, thì cái câu chuyện nó xảy ra như thế nào, giá trị của BBC như thế nào. Yes. And the PPCs are the internal profit sharing instrument for what happens within our community. But then we have the VCTs, the venture capital pool that we recently launched, as you know, which will drive profits and revenues outside of the community, from the outside world, where obviously it's a lot bigger than our community is today. Và nhắc lại cái BBC đó là nó tạo được do cái giá trị nội tại của công ty mình bán những cái quyền này quyền nọ, bản thân cái cộng đồng mình bán ra thì mình có cái giá trị để chia cái lợi nhuận. Nhưng cái VCT, Venture Capital Token đó, là một cái khái niệm khác, tức là nó ngoại tại, có nghĩa là mình dùng cái đó để mà tham gia đầu tư những cái công ty bên ngoài, và những công ty đó có thể tạo doanh số, tạo lợi nhuận và đem cái đó về lại cho có giá trị cho cộng đồng. Thì nó một cái cách để thâm nhập vào những cái bên ngoài cái cộng đồng mình. Yes. And during this week we had with Simon, he obviously got to take part in how the rollout plan is looking for the first two venture capital token companies or venture capital pool companies that we are introducing. And I know it made him so excited that he couldn't sleep. For even on the boat or in the hotel, Simon was always up. So I know that's going to happen to you too. Vâng, thì trong tuần lễ qua cùng với Simon á, thì Simon đã biết được là hai cái dự án mà chúng ta đã nói á, nó chi tiết hơn, hai dự án chuẩn bị để đưa vào bằng cái vốn, cái quỹ mà VCT của mình á, là Simon rất là happy, rất là vui, rất là thậm chí không ngủ trên tàu khách sạn cũng không ngủ đó. Mà tôi tin rằng nếu mà các anh chị mà biết hiểu sâu giống như Simon thì các anh chị cũng sẽ giống như mất ngủ, bởi vì nó sẽ rất là hưng phấn, hào hứng. Yes. Now to give you a little bit more insight to the whole thing, I want to introduce my long-term friend and also the founder of the community. Vâng, và để cho các bạn hiểu thêm một tí thì tôi rất là muốn giới thiệu cái người bạn lâu năm của tôi, cũng như là người sáng lập tập đoàn, ông Ari, để chia sẻ thêm một tí sâu về cái này ạ. Yes. So please, Ari, I know you were here. There's so hundreds of people on the call. I kind of lost you, but I think you can unmute. I saw Ari already. Rất nhiều người biết Ari trong cái room này. Vâng. So Ari, wow. Hello. Hello, Simon. Thank you, Ari. Finally, I'm here, back to California. Okay, great. So, yeah, do you hear me? See me? I don't know. Yes, we can hear you. We can see you. See you. Thank you. We hear you. All right, great. Yes, thank you, Simon, and it's a great to be here. And it's a great to see that there are so many of us already. Vâng, xin chào các bạn, chào Simon, cảm ơn Simon với các bạn là tôi có cơ hội tham gia cái Zoom này và thấy được rất nhiều các bạn ở đây. Yes. Yeah, as you all know, my background it's a construction, multi-level marketing, and online gambling. And that our community is based on best part of each of these industries. Vâng, thì như các bạn cũng đã từng nghe tôi chia sẻ đó, cái background, cái kinh nghiệm của tôi á, là trong cái ngành xây dựng, builder, tôi cái ngành phát triển cộng đồng và cái ngành mà vui chơi có thưởng trên mạng, thì chính chỗ đó tôi đã kết hợp cả ba cái đẹp nhất này trong cái doanh nghiệp này. Yes. Our community is also based and guided by values, which is important to me personally.
và doanh nghiệp này nó phải dựa lên một cái nền tảng, một cái giá trị thật, thì để mà xây dựng phát triển lên thì đó là cái giá trị rất là quan trọng đối với tôi khi phát triển. And when you are directing your business with true values, you actually need to have a plan, as Jan Erik explained earlier. Và khi mà muốn tạo một cái giá trị thật gì đó để làm thật như thế thì mình phải có một cái kế hoạch rất cụ thể. Đó, như Jan Erik đã giới thiệu sơ bộ, nó phải có cái kế hoạch để mà làm cái điều đó. We have so many good things already today in our community, and there are so many others to come later on. Chúng ta tới thời điểm này chúng ta đã đạt được rất nhiều điều mà trong một khoảng thời gian như thế rất là hay, và chúng ta cũng có nhiều cái thứ đây để sắp tới để chúng ta sẽ đưa vô cái cộng đồng của chúng ta, trong dự án của chúng ta. Yes. So there are many things, a lot of things happening in the community, but it is, and I want to point out that the most important thing in our community are the people. Vâng, sẽ có rất nhiều, nó sẽ diễn ra, có nhiều cái điều nó sắp tới được công bố, được thực thi, được đưa vào. Nhưng cái điều quan trọng nhất đối với tôi vẫn là cái con người trong cái doanh nghiệp này. People, yes. And as Simon already told, we had a chance to spend a week together and talk with each other, Simon and Tiffany, and I must tell, I'm super excited. I didn't sleep a lot. After that, I met you guys, and you know, people are most important thing, and on top of that, the right kind of people. I'm so happy and grateful that Simon and Tiffany are with us. Vâng, và trong tuần qua có dịp mà ngồi trao đổi làm việc với vợ chồng Simon á, là đúng là tôi rất là vui, tôi rất là cảm thấy một cái gì đó, tại vì đối với tôi con người, chọn lựa con người cùng làm việc với nhau nó quan trọng, rất quan trọng cho cái dự án, và tôi tìm thấy được các bạn đó, và tôi cũng mất ngủ sau khi mà ngồi làm việc với Tiffany, Simon, giống như tìm được những cái người trong cái đồng đội á, thì thật sự tôi cũng rất là mất ngủ, bởi vì tôi đã tìm được ở các bạn trong cái hành trình này, và rất vui khi có vợ chồng Simon đồng hành ạ. Yes. I had a chance to learn so much about the Vietnam and other part of Asia, and you know, a lot of things. I learned so much from them during the week. Vâng, và tôi cũng có cái cơ hội thông qua nói chuyện với vợ chồng Simon đó, hiểu sâu hơn nữa người ở Việt Nam và cách làm việc của người Việt ở châu Á nó riêng, người Việt Nam nó riêng và châu Á nói chung á. Tôi học rất nhiều về những cái điều đó. Yes. And I'm so happy that we share the values, and based on that, I know that our business, our community will be long-lasting thing. It will be based on right kind of things, and it has a really strong foundation. Và xong qua cái đó tôi hiểu thêm, và tôi khẳng định cái niềm tin của tôi là doanh nghiệp chúng ta sẽ phát triển. Chắc chắn ông này không muốn chia sẻ nên chị, chắc chắn phát triển rất mạnh, bởi vì mình có được cái nền tảng vững chắc về những con người như thế. We have so many things planned on that we are going to release still during this year, and we also had really deep discussions about the basics and how should we do this business, and what is important to bring up. Vâng, và có rất nhiều điều mà những kế hoạch sẽ được công bố từ đây chỉ trong năm nay thôi, thời gian sắp tới, và cũng có dịp mà chúng tôi trao đổi rất chi tiết, rất căn bản những cái điểm mà giống như đi sấy sâu đó, để tìm những giải pháp, những cách để làm trong thời gian trong thời gian mà Simon ở bên đó. Yes. But generally said, I spent one week with Simon and Tiffany, and I'm more excited about our community than ever before. Và nói tóm lại là gì ạ? Một tuần làm việc ở chung với vợ chồng Simon đó, là tôi càng hưng phấn hơn, tôi càng khẳng định, tôi càng hào hứng hơn, bởi vì đối với cộng đồng của chúng ta như thế, những cái gì chúng ta đang làm. Yes. But I know that there are many people in this Zoom, and many things to discuss, and I would like to
let also Jan and Jyrki to share some ideas regarding the venture capital pool and other things. Vâng, và dĩ nhiên những cái điều đó chúng ta vẫn tiếp tục có thể tìm hiểu thêm, nhưng ta cũng muốn mời COO của tôi, những người đó họ chia sẻ những cái ý tưởng, những cách để làm sắp tới bên cái VCT đó, cái pool đó, venture capital pool, venture capital fund token đó. Yes. All right, but it was great to be here, and I will stay online, please. Okay, vâng. Yes, let's others to speak also. Thank you. Tôi sẽ ở lại đây để giữ, và tôi sẽ mời các đồng đội, cái người thank you, Ari. Simon, I think we'll introduce our COO. I saw him flashing by here. There's so many people. Jyrki, if he has the rights to unmute, but otherwise you give him the rights. So Jyrki is going to share. He has also very long time in business, both internationally in Finland and in management, especially being on board of directors of a lot of companies. So we're gonna let him speak a little bit as well. Yeah. So trước khi mời ông COO ông Turkey thì cũng muốn giới thiệu. Thứ nhất các bạn mở cái mic cho ông chia sẻ nha. Các bạn ban hỗ trợ. Cái thứ hai thì ông COO của chúng ta đó, Turkey, ông có rất nhiều năm kinh nghiệm trong quản trị những công ty tập đoàn lớn nhỏ khác nhau khắp trên toàn cầu, đặc biệt là ở Bắc Âu, ở châu Âu ạ. Yes, welcome Turkey. Hi, Simon. Hi. Everybody here. All right, very good. So it's a pleasure to be here. I couldn't believe that it's really 1 month since we last time had this same video conference. Vâng, tôi cũng xin chào tất cả các anh chị. Đúng là tôi không hình dung đã là đúng 1 tháng rồi. Lần trước 1 tháng, bây giờ 30 ngày sau thì gặp lại các bạn. Yes. And it has been a pleasure to meet with you face to face on Friday in Helsinki, Finland. Of course, I'm with your wife. Vâng, rất là hạnh phúc, rất vui gặp vợ chồng Simon hôm thứ Sáu vừa rồi tại Finland mà gặp trực tiếp với nhau. Yes, we love to. Thank you. Very good, very good. I wish that you seem to be fresh, so you had a nice flight back. Yeah, only 5-6 hours so far. Let's get home. Okay, very good, very good. Yeah. Okay, so let's talk a short word about VCP. Vâng, chúng ta sẽ tóm tắt, hãy chia sẻ với nhé, lắng nghe về cái VCT theo một cái coi như một ngắn gọn tóm tắt về cái VCT. Okay, and if Janne is with us already during this conversation, Janne, can you? Janne, no. Yes. No, Yes, Janne, not Janne, Koho. Yes, on the line. Very good, Jim Janne. here. There you are. Okay, great. Thank you, welcome. Ông Jan là người thứ tư trong cái tấm hình. So, like we discussed last time, our management has done 2 contracts with third-party companies to participate in venture capital pool. Giống như chúng ta chia sẻ tuần tháng rồi thì đúng là chúng ta đã có những cái hợp đồng để mà tham gia với cái bên thứ ba mà đưa chúng ta đầu tư vô cái venture capital. And this is in progress now. And we are currently working with those companies to be ready to publish them to the audience. Đang làm việc với họ, cũng sẵn sàng để mà chuẩn bị công bố ra ngoài cộng đồng rồi. Những giai đoạn cuối. But what I would like to share with you is that I believe that many of you you really would like to understand how we are choosing the companies, what we look after when we make the decision for investment. Cũng muốn chia sẻ với các bạn hiểu thêm một phần tại sao chúng ta chọn công ty đó và làm cái gì sau khi chúng ta chọn công ty đó để chúng ta tham gia với họ. Yes. As written in the white paper, which some of you probably have read. Giống như trong cái sách trắng, cái white paper mà có thể một số anh chị đã từng đọc, có thể đọc rồi. Our focus at the first place would be in businesses
which are first of all, they have to be online business. Và cái dự án, cái công ty thứ ba mà chúng ta chọn đầu tiên đó, nó phải có cái tiêu chí là nó phải hoạt động online được, internet được. Secondly, they must be scalable globally. Tiêu chí thứ hai là cái doanh nghiệp đó nó có phải khả năng nó phát triển toàn cầu, nó mở rộng ra được. And the third, of course, the ability to generate profit. Và cái thứ ba là cái khả năng tạo được lợi nhuận. Which is obviously the major one of our cornerstones is the profit. So this is obviously the reason why the companies we will choose must have this property at the first place. Đó là chắc chắn nó phù hợp với cái giá trị cốt lõi thứ ba mà chúng ta nói về profit, lợi nhuận á, thì cái yếu tố khi chọn vào thì họ phải có những cái giá trị gì rất cụ thể để chúng ta đầu tư vào. The two companies which we already working on, they fulfill all these requirements. Và hai cái dự án, hai cái công ty đầu tiên mà chúng ta đã chọn rồi á, nó đáp ứng được tất cả những yêu cầu tiêu chí đó của chúng ta. Yes. Okay. Janne, do you have anything to comment for this? Yes, actually I do have. And yeah, okay, Simon. Đó thì hỏi ông James có cái gì ông phát biểu thêm mà. Yes, continue please. Yeah. Yes, all the companies that we choose will fit into the ecosystem that we have created for the pool. Và tất cả những dự án bên thứ ba chúng ta chọn nó phù hợp trong cái hệ sinh thái của chúng ta. The ecosystem does mean that whatever the company's businesses are, they are chosen in the way that the businesses do support each others. So we don't have to pay out of the systems for the third parties, but we can use these companies to support each others within our pool. Và cái bên mà chúng ta chọn nó thay vì có những thứ người ta phải chọn ra bên thứ ba để người ta làm cái gì thì chính chúng ta nè, cái cộng đồng của chúng ta khi tham gia đầu tư vào chúng ta đã góp phần cái đó, thì những cái lợi nhuận, những cái đó nó thay vì trả ra bên ngoài như thế là họ trả cho chúng ta. Yes, that way we can, whenever the companies make business, the money stays within the pool. We don't have to pay it outside of the pool. Và có nghĩa là cái dự án, cái bên thứ ba họ kiếm được tiền á, thì cái lợi nhuận đó nó nằm trong cái pool, trong cái VCP, trong cái pool của chúng ta, trong cái bể, cái quỹ của chúng ta, nó không chạy ra bên ngoài. Yes. And one of the really important things is that when the companies are chosen, we have the specialist team that does the due diligence. So we do know exactly everything about the company, about the owners, and about the business. So everything will be legal and it will be profitable. Và mỗi cái dự án, mỗi công ty thứ ba khi chúng ta chọn lựa vào á, chúng ta có một cái đội ngũ rất là chuyên nghiệp, hiểu sâu sắc, làm cái due diligence, tức là về nghiên cứu về pháp lý, về tài chính, về tất cả, để hiểu về sổ sách, hiểu về người chủ, hiểu về chiến lược đi, hiểu được lợi nhuận như thế nào. Tất cả đều hợp pháp hết để trước khi chúng ta quyết định đầu tư vào. Yes, we take this very seriously because we are investing people's money who invest into the venture capital tokens. So we want to build the best future for them. That's why we have very strict policy about the companies and how they are funded. Vâng, bởi vì chúng tôi rất là nghiêm túc cái này, bởi vì tiền đó là tiền của các bạn, của những nhà đầu tư họ bỏ tiền vô cái quỹ, nên chúng tôi dùng cái này rất là kỹ. Nó có những nguyên tắc, những cái điều khoản rất ngặt nghèo, phải đúng cái tiêu chí đó thì mới đầu tư vào. Đó, chúng tôi dùng cái số tiền rất cẩn thận để đầu tư vào bên thứ ba. Yes. Thank you. Jyrki, do you have something else that you want to tell to the people about the pool and how it works? Okay. Yes. All right. Thank you. Jen, thank you. Yeah. There are definitely, I think, right. So there are definitely a lot of things I would like to share with all of you, but actually, because we are not ready to launch these companies yet, so we have to keep our conversation in the overall level. So, well, I think the most important
things already we shared, and the additions what Janne just did are quite important as well, of course. Vâng, rất nhiều cái chúng tôi đang làm, rất nhiều cái chúng tôi triển khai, cũng rất muốn chia sẻ với các bạn, nhưng chúng ta đang chưa đạt tới cái level, chưa đạt tới cái tình trạng mà chia sẻ cộng đồng rộng rãi như thế, và chúng ta đang làm tất cho sớm nhất để có dịp là coi như là chào mắt ra cộng đồng và chia sẻ sâu với các bạn. Đó là những cái mà nói về hai tiêu chí mà chọn dự án như thế nào, làm thế nào nó thành công, và hai cái dự án chúng ta đã chọn đều phù hợp những tiêu chí này. Yes. All right. So I think what I can share with you now, I did already. So I'd like to get the word back to Jan Erik to continue with the overall stuff. Thank you. Thank you. May I Yeah, go ahead, Jen. Yeah, may I have one. Yes. One important thing is that when the money from the companies comes into the pool, we will pay it out to only the sold tokens. So only the tokens that are in circulation will be paid. Và muốn nhắc lại để cho anh chị nhớ là gì ạ? Cái khi mà chúng ta đầu tư qua bên thứ ba, hiện nay 2 dự án như thế đó, tương lai đó, thì tất cả dòng tiền từ chia sẻ lợi nhuận hoặc là doanh số đó, được trả về chỉ trả lại cho, coi như được chia ra cho những người nắm giữ VCT, tức là cái token đã được bán ra, chứ không phải là tổng sản trữ lượng bao nhiêu. Trữ lượng là có thể lớn, nhưng mà token mà được bán ra thì mới được chia những cái dòng tiền lợi nhuận hoặc doanh số từ những cái bên thứ ba đó. Yes. Thank you. And the last part is that every single token is a raffle ticket. So we have certain batches of sales batches, and every time one batch comes to sold out, then every single token participates for a raffle. It will be 12 people or 12 tokens that have a possibility to win 120 euros. And as long as you own the tokens, you are eligible to win. Dạ, anh chị nhớ là cái raffle tức là xổ số may mắn. Số may mắn khi mà bao nhiêu cái gói VCT bán ra thì mình có xổ số 120 euro á, cho 12 người á, thì cũng tương tự vậy. Bạn nắm cái token trên tay là mỗi token là một cơ hội tham gia cái sự xổ số mà thắng được 120 euro, 12 giải là chưa tính giải phụ. Có nghĩa là ai giữ cái VCT thì mới có cơ hội tham gia xổ số của VCT raffle, cái xổ số mà chúng ta đã từng trải trong thời gian qua mấy lần rồi đó. Yes, interesting. Thank you. Yes, thank you very much, and it was a pleasure to meet you in Helsinki, and all the best for you and your wife when we are building together this great future. Vâng, rất hạnh phúc, rất vui để gặp, trao đổi với các bạn, và chúc các bạn nhiều sức khỏe cũng như gia đình bạn, và chúng ta cùng xây dựng cái doanh nghiệp cùng với nhau, xây dựng lớn, thành công với nhau. Xin chào tất cả anh chị ạ. Thank you, James. So, Janice, thank you. Yeah. Yes. Thank you, guys. Want to say anything more? Yeah. Thank you, guys. Yeah, I'm going to give some short updates what's taking place here within our company on the technical aspect. First, this coming week we are going to introduce card payments, so people can actually onboard and join paying with a debit card, Visa, Mastercard, credit card, Visa, Mastercard. Vâng, và muốn cập nhật nhanh với các anh chị, các bạn là một số thông tin về kỹ thuật thôi. Thì trong tuần sắp tới, trong 1-2 tuần sắp tới là cái thẻ mà cái quay mà thẻ mà tín dụng debit credit card, Visa, Mastercard đó, sẽ được đưa vào và bạn có thể thanh toán bằng cái đó. We are also maybe not next week, but the week after, introducing a public game site for LuckyDozens, and I'm going to share that and explain the reason for doing this. Có thể là không phải là tuần tới, có thể tuần tới sau nữa thì sẽ giới thiệu cho mọi người một cái game, cho một cái it's not a new game, right? Yeah, I'm not sure why can I not share.
Mọi người cho mọi người để ông cha Rít làm cái cô hot được mà để em xem màn hình ạ. No, I know now why. I will fix it, Simon. It's my computer is not allowing me. Okay, now you can do that. Yes, Zoom will not be able to go. Okay, I need to rejoin. Okay. Yeah. I will rejoin. Ông nhảy ra rồi ông vô lại ông mới xem được cái màn hình. Khi ông vô lại thì nhờ các bạn approve giùm ạ. Ông ra ông phải vô lại lần nữa anh chị. Nếu anh chị có những cái câu hỏi gì mà cần phải hỏi, anh chị đánh chịu khó đánh trên cái chat anh chị bằng tiếng Việt cũng được đó, tiếng Anh tiếng Việt gì cũng được, thì có những cái họ trả lời được họ trả lời, còn không thì cái gì xem anh biết xem anh sẽ chia sẻ với anh chị, còn cái gì mà chưa biết thì xíu nợ lại lần sau trả lời giúp nhau để cho chuyên nghiệp đi vào trọng tâm và một câu hỏi không cần phải lặp đi lặp lại nhiều lần á, anh chị đánh máy type in cái câu hỏi mình muốn hỏi nếu có thể được. Cảm ơn chị ạ. Ok. Rồi, ông cha Rít anh vô lại rồi. I'm back. Okay, you're back. Okay, thank you. I'm back. No, I actually got a new computer. That's why it told me to install something. I don't know. But anyway, let me share my screen. Yeah, let me share my screen, Simon, here. No, I can't. I have to be allowed. Okay, no, now I you can can't. share. Yeah, thank you. Thank you. So we're going to come up with a public game site. This is how it's going to look like. Basically, you can see my screenshot. Tức là hỏi chính xác, cho mình dịch lại nha, không phải cái game mới, nhưng mà họ đặt cái website này riêng ra ngoài, một cái website riêng cho cái LuckyDozens. Yes. And the main reason is so you understand the dynamic. Our game in itself is being delivered not within the community. It's delivered by another company we have in Costa Rica called the Excitement Factory. If you have read the terms and conditions. Vâng, để cái cách mà tại sao chúng ta chia sẻ cái website riêng này đó, để cho đúng cái gì mà chúng ta, ví dụ như người ta nhìn vô người ta biết là cái công ty này là được thành lập ở Costa Rica, cái tên của Golden Factory gì đó, nếu các bạn mà có đọc thông tin thì mình sẽ hiểu được. Thì cái web này á là cái web mà nó cũng là của mình, nhưng mà muốn tách biệt khỏi cái community để có cái pháp lý riêng cho một cái chiến lược đi đó anh chị. Yes. No, on this page, and it's going to be hosted on LuckyDozens.com. On this page, at 12 UTC, when the draw actually happens, the number will be presented here live for the whole world. Everyone can see this. Vâng, và nó sẽ trở lại đúng cái tên của cái website này là LuckyDozens.com hay chấm gì đó, .com, .com, maybe I cannot see. But anyway, cái tên website LuckyDozens anh chị, nó sẽ dễ dàng cho chúng ta nhìn hình dung mường tượng tất cả mọi thứ, và sổ số là tất cả thế giới đều có thể vô để xem được hết. So you don't need to be the member to be able to see that, or you still need to be the member to see that? Everyone. It's public. This is public for the game. Có nghĩa là cái này cái game cho tất cả mọi người, mọi người nhìn được, chưa là thành viên cũng có thể nhìn được cái này luôn, cái số trúng tất cả mọi cái anh chị. And the main reason is, first of all, that you as a member can tell anyone, well, I play the LuckyDozens game and I win every day. So what is that? You can actually refer them to a public website where they can see the game happening. Okay. Một trong những lý do chính đó, như các bạn là thành viên, bạn chơi, bạn thắng, hay là bạn chia sẻ cái website này cho tất cả những người trên thế giới, không nhất thiết người ta phải là thành viên, người ta vẫn có thể nhìn được cái trang web này, nhìn được cái số trúng của chúng ta, hay là bạn muốn chia sẻ như thế nào, rất đơn giản về mặt tiếp cận pháp lý. Even more interesting is that we have other companies that is
not part of us that wants to utilize the game dynamic. They also want to implement not necessarily the game called LuckyDozen, but the game dynamic that we provide as a company. So we would have other companies come in and make agreements with us as a company, which would benefit our community again, because now we have our game dynamic that can be used on other platforms that are not part of our community. Có nghĩa You follow là me? yes, another company, right? Anh hỏi nó với cách làm như thế này là chúng ta đã có một cái công ty nó tới gặp chúng tôi, họ cũng là một cái game nó rất năng động và người ta muốn đàm phán, người ta dùng cái game này để chơi cho họ, chứ không phải nhất thiết là đó, tức là với cách tổ chức như thế này nè, là những cái công ty khác họ vẫn có thể dùng chơi cái game này, chứ không nhất thiết, nhắc lại gì, không nhất thiết là trong cái cộng đồng riêng của chúng ta, mà điều đó nó giúp cho cộng đồng chúng ta mở rộng, điều có giá trị đó. Because as you already know, if you have been with us for a while, all the tickets that we sell are all insured by a third-party company in Germany, which some of you also know who it is. So it doesn't matter how many tickets we sell. It doesn't matter how big we are, 10 million members, 100 million members. We will always be able to deliver when someone wins. Một điều thú vị, một số anh chị em đã biết rằng cái này đã từng tham gia trong cái này thì rất là tuyệt vời, bởi vì tất cả những cái vé trúng dù là độc đắc, dù trúng cao nhất vẫn được bảo hiểm insurance của cái công ty bảo hiểm của Đức mà một số anh chị biết cái tên đó, thì có nghĩa là đảm bảo tất cả cái giải gì trúng đều được trả ra hết trên cái thông tin trên cái website này. Yes. So Simon, there could be a lot to talk about here. I just want to also explain and make sure you understand that the public not the public, but the internal exchange that we launched, the DOSXIO exchange, has a different dynamic now than it had before, and I will just share and explain. Cái điểm thứ hai tôi cũng muốn nói tóm tắt là thôi, nói về cái sàn DOSS đó, nó vừa được đưa trong công bố mấy ngày trước đó anh chị, là nó được rất là năng động để mà đặt lệnh mua bán, nó khác hẳn với trước đây. First of all, the dynamic is slightly different from mobile to web because we made a web app, as you probably have seen if you logged in, that is working exactly like an app. Và cái cách làm của chúng ta tổ chức trên cái web app nha, tức là cái ứng dụng trên cái web của mình thôi, nhưng mà nhìn giống như là một cái phần mềm ứng dụng riêng vậy đó, chúng ta có thể download về phone. The main thing is on both of them you can deposit funds, as you can see here, very easily to your wallet, to your cash wallet, and that will also end up within your community wallet. It's the same wallet. Your wallet in the community and on DOSX is the same. Đó, rất thú vị, với ba cái deposit Bitcoin, USDT, Ethereum thì người bên ngoài họ có thể chuyển tiền vô đây và nó sẽ nằm trong cái ví, không những là của DOSS này, của cái sàn này, mà cũng là cái ví của cái cộng đồng mà các bạn tham gia. And the reason we have something to say in PPCs here and here and here is because we are launching, as you know, other tokens and in the future other things to trade on our platform. So it has been built to facilitate multiple tokens and things in the future. Đó, anh chị nhìn thấy cái BBC đó, nó nằm xuất hiện 3-4 vị trí đó, thì cái đó là có cái nút mà bấm mà nó để vì tương lai mình sẽ đưa rất nhiều cái token khác vô cái sàn của mình để giao dịch đây. But selling and buying is now automated. It means there is no manual orders. If I, for instance, put one here, approve this order and click buy because I want to buy, I confirm the purchase. Well, actually, yeah, I already bought one, so I can only make one order per 24 hours. That's, again, the same limit. But the theory is, and how it works, you can see here, I actually bought it today. You can see my closed orders at this price down here. This is an order that I closed, and yesterday I also sold one. So
the thing is, this happens automatically in the order book. You don't have to select anything. You choose the amount and obviously what price you want to buy for or sell for. Totally. Đó, thì ông này ông muốn đặt ông mua thử, ông bán thứ một á, nhưng mà trong 24 giờ mình chỉ đặt được một lệnh. So say again, and within a 24 hours you play only one order, right? Yeah, you can place only one order. That's a limit we still have. As you know, there are limits to how much trading you can do because we are not enough members yet, obviously. That's the reason. Hiện nay là mỗi ngày bạn chỉ đặt được một lệnh thôi. Sau ngày sau thì mới đặt tiếp được, bởi vì lượng thành viên chúng ta chưa nhiều lúc này, nó chưa có thể mở rộng được như thế để mình kiểm soát được cái giá một cái. Thì bạn có thể đặt cái lệnh này bán với cái giá nào bạn muốn bán á, thì nó sẽ tự động, nó sẽ khớp, chứ không phải là duyệt tay như trước đây nữa. Here in the portfolio menu, you will be seeing the value of all your assets that you have. Yeah, can you click there? Portfolio No. thì nhìn vô mình sẽ thấy được cái giá trị của nhiều cái tài sản mình cộng lại nó như thế nào. Okay. It's not my account actually, so I'm not clicking. Okay. But here on prices, here you can see the price of PPC. Gov is the governance token because it has a value. The same with the VCT, but it's not tradable yet, as you know. This frame is a so-called placeholder because we will have other tokens traded on this page as well, as you probably also know. Đó, thì BPC thì mình đã biết rồi. Cái ô bên đây là giá cái governance token của mình. So one euro, what does mean here 1 euro? Many people ask about that. No, because the governance token, if you know, when you join as a Lite member, you get 50 governance tokens. The value is 50. It has to be a value for it. That's the reality. The same with the VCTs. We going to list it at 1 euro when we're trading it. That's why it's 1 euro here. So it's not a traded value. It's right now a fixed value. But the PPCs are the value of the whatever trading has happened, up or down, as you know already also. Dạ, chỉ riêng cái BPC hiện nay là cái giá thật, tại vì đang giao dịch đây. Còn cái giá governance hay là VCT là cái giá mà sẽ được đưa lên sàn sau này. Đó. Còn cái ô xanh bên đây là sẽ có những cái token khác sẽ được đưa vô, chưa quyết định, nhưng sẽ có những cái token khác được đưa vô trong này. Yes. Yeah. So that's how it is, and yeah, it's kind of a start to also in the future, and probably next year we will do this. I mean, for sure, the exchange will become public, and it will be a DEX, a decentralized exchange, meaning it's person-to-person trading. So you are trading against or with some other. Vâng, và như đã tuyên bố trong cái lộ trình đó, roadmap là chắc chắn sang năm cái sàn này của chúng ta sẽ là sàn public, tức là đưa lên có giấy phép ra bên ngoài. Và sàn chúng ta là DEX, nghĩa là decentralized exchange, có nghĩa là phi tập trung, có nghĩa là người này giao dịch trực tiếp với người kia. Nhưng bắt đầu sang năm anh chị 2022 mới có giấy phép mới là cái sàn của công chúng. Yes. So Simon, do we have any questions that is not answered among all the members we have? Đó, ông hỏi có thể là vài câu hỏi, vài câu trả lời thôi anh chị, vài câu trả lời thôi, vài câu hỏi thôi để ông trả lời. Thời gian chúng ta chỉ trong này chúng ta chỉ quyết định có 1 tiếng đồng hồ thôi. Thì các bạn có những cái câu hỏi gì để xem mình có thể trả lời không ạ? Những cái câu hỏi của các bạn Sunny là tham gia ngày 7 tháng 7 2021, tại sao bán không được? Well, if you don't have that, Simon, then I think you should continue with your raffle. I know you have some kind of raffle going on, right? Okay, we have it. So just a quick questions. I joined from July 7 and still cannot be able to sell the BBC. July, August, September, October. July 7. No, yes. You just need again, if there is a member that can't for some reason sell or buy,
You need to send a ticket to support. Very simple. They will look at it immediately, or not here on the Trong cái public back webinar. office của mình nó có cái phần mà để tương tác với customer service đó, anh chị nên copy báo cho họ biết, gửi anh chị, tại vì cái đó có thể có những sự cố gì đó của nó, thì có thể là những cái case nó bị như thế, anh chị gửi trực tiếp giùm nha, thì chắc chắn có bộ phận nó sẽ trả lời, nó sẽ giải quyết cái này đúng cái policy của công ty thôi. You can even write in Vietnamese. Dạ. Bạn có thể viết bằng tiếng Việt cũng được đó, không nhất thiết bằng tiếng Anh anh chị. Ở đó họ sẽ có cách họ dịch ra, họ hiểu và họ trả lời cho mình. Rồi như vậy đi, xem anh nghĩ là cũng keep cho cái webinar nó khoảng 1 tiếng đồng hồ theo đúng cái thời lượng như thế. Thì hôm nay chúng ta cũng được dịp giao lưu được 4 người, coi như là 4 người quan trọng, mà 4 người mà đã nằm trong cái back office mà mở vô thấy mặt mũi đó anh chị. Là 4 người này, những người mà dẫn dắt cái doanh nghiệp này, và cũng đã bắt đầu từng bước cho chúng ta biết được những cái bước, những cái cách chuẩn bị làm. Và trong thời gian ngắn tới thì có những cái gì mà công bố lên cộng đồng được sẽ công bố cho chúng ta. Nhớ là mỗi tháng như thế nó có lịch rồi, một buổi như thế này anh chị, để chúng ta có tương tác để hiểu hơn những người lãnh đạo của tập đoàn. Thì đó là những cái mà cái nội dung ngày hôm nay. Tất cả những cái câu hỏi chúng ta chắc chắn là không hết đâu anh chị. Mình sẽ gặp lại nhóm riêng, nhóm những anh chị đầu nhánh, là những buổi mà 8 giờ tối hàng ngày chúng ta có thể tương tác nhau anh chị. Mình sẽ chuyên nghiệp hơn trong group này. Ngoài Việt Nam thì còn nước ngoài nữa, chứ không phải là Việt Nam mình không. So again, thank you so much for spending valuable times from each of you to join with us and share with us, confirm what we want to do and what the company want to do, and give us more update, more confidence, and hope there's some more, the product service we're going to have it very soon, and we'll be able to build the big community together. So one more time, thank you so much, John Aris, Ari, James, COO, and Turkey. Thank you so much. And cảm ơn tất cả anh chị trong cái buổi Zoom ngày hôm nay. Thank you. Okay. Thank you, Simon. So definitely thank you so much, and we'll see you next month.